Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Nóng Vlog và mình là Văn Nóng Lazada. Và hôm nay sẽ hướng dẫn các bạn một cái mẹo vặt nhà tắm chúng ta hay gặp, đó chính là hỏng những cái vòi nước này. Đây có một cái vòi nước, đây cái vòi nước ở sàn, vòi nước ở ban công. Thường sau khi chúng ta dùng một thời gian này chúng ta sẽ bị cái tình trạng là vòi nước nó bị nhỏ giọt như này. Đấy, thấy nó nhỏ giọt không? Đó, quay sát này. Đó, cái nhỏ giọt này thì không phải là mình để hở đâu nhá, mình vặn rất là chặt rồi này, hết cỡ luôn này. Đó, vẫn bị này, nó vẫn giỏ này. Đó, vặn hết cỡ luôn này, vẫn bị nha. Thì thường là do chúng ta sử dụng một thời gian thì ở cái van này, thường là những cái van của vòi này nó sẽ bị đóng cái cặn, như là những cái cặn rêu, những cái cặn nước ấy, thì ra nó bị dẫn đến là cái này nó bị không khít, và dẫn đến là nó có những cái kẽ nước nhỏ đi và dẫn đến là cái vòi nó đóng nó không khít hẳn với nhau, dẫn đến hiện tượng là bị giò nước. Và thông thường cái này thì người ta sẽ có một cách là chúng ta sẽ thay cái này, nhưng hôm nay thì mình không thay, mà hôm nay mình sẽ sửa. Đó, sửa thì công việc đầu tiên đơn giản thôi là chúng ta sẽ phải là kiểm tra xem cái van nước ở đâu. Chúng ta sẽ đóng cái van này, đây này, anh em sẽ thấy không, thường là một thời gian dùng của chúng ta nó sẽ bị đóng kết rêu như này này. Đó, ngay chỗ này nó cũng hở nước này, thấy không, nó chảy nước ở đây luôn này. Đó, cái này là do bắn keo không khít. Đó, rồi bây giờ đầu tiên mình sẽ đi tìm cái van nước để đóng vào đã. Đây, cái đường ống nước này, cái đường ống nó xuống đây ra đến tận như vậy. Cái vòi này nó nối vào trong kia anh ạ, ít ở trong này cơ. Giờ tôi sẽ đóng cái van ở kia. Đây, cái đầu nguồn nước ở đây này, buộc cái dây thép kiểu. Thì chúng ta sẽ đóng cái van này nhá. Các bạn biết được cái van này chính là cái van mà nó nối từ bể. Thì chúng ta sẽ đóng cái này. Vậy chúng ta đã khóa được cái này rồi. Rồi sau khi tìm và khóa được van tổng, bây giờ chúng ta xả hết cái nước trong đường ống này, vì trong đường ống của nó vẫn còn nước anh em. Sẽ xả hết cái đường nước, để trong cái đường ống này nó vẫn còn nước. Rồi sau khi xả xong hết nước, bây giờ mình sẽ tiến hành tháo này nhá. Rồi để cắt cái này thì mình sẽ có hai cách. Một là các bạn dùng cưa hoặc là dao, các bạn chẻ cái này ra. Đó, ở đây mình sẽ dùng máy cắt cho nhanh nhá. Đây mình sẽ dùng cái máy cắt này cắt cho nhanh. Đó, rồi như vậy là mình đã cắt xong cái đoạn nồi ra rồi. Đây anh em thấy không, trong này nó bắn rất nhiều cặn luôn này. Đó, đây nha, đây chính là cái đường ống này, em thấy không, nó bắn rất nhiều cặn rồi này. Đấy, cái cặn trắng này, chính cái cặn trắng này nó khiến cho là khi mà bạn đóng cái van này nó không khít, dẫn đến là nước nó bị giỏ giọt. Đó, bây giờ mình chỉ cần vệ sinh cái này thôi, lấy màu tro vào cái vòi nước chúng ta rửa. Đó, đây mình sẽ lấy một cái bàn chải để mình sụp cái này nhé.
Rồi sau khi các bạn trải sạch cái phần cặn ở trong này, và mình chú ý mình sẽ gõ những cái ở quanh cái góc này để cho những cái cặn nước nó sẽ, khi mà mình nhúng vào nó sẽ văng ra. Đó. Tất nhiên là đây chỉ là một cách sửa để gọi là khắc phục thôi. Còn nếu mà cách tốt nhất, và nói chung là cái giá thành cái cút này nó cũng khá là rẻ, không nên nó mắc. Ở đây mình cũng hướng dẫn anh em sửa, một số anh em thích gọi là sửa chữa. Đó. Còn nếu trường hợp mà cái van này nó hở quá thì bắt buộc chúng ta vẫn phải thay nhá. Rồi như vậy là coi như là cũng đã xong rồi. Bây giờ thì có một cái nữa là bây giờ chúng ta sẽ phải tháo này ra. Đây, mình sẽ hướng dẫn tiếp anh em cách tháo cái này. Tại vì chúng ta tháo này ra thì chúng ta mới hàn được đường ống này vào, đúng không? Đó. Còn là các bạn có thể có một cái cách mà muốn không phải tháo là chúng ta cắt con này dài ra này. Rồi mình sẽ mua thêm một cái cút nối. Đấy, nối vào. Ở đây mình chắc là mình sẽ tháo này ra. Đó. Để tháo cái này thì chúng ta sẽ dùng một cái keo, cái ống nước nha. Đây các bạn này, chúng ta sẽ bôi vào đây. Sau đó chúng ta sẽ dùng lửa đốt. Cái keo này nó cháy rất là khiếp các bạn. Cháy cái này và đồng thời nó sẽ làm cái này nó nở ra. Tại vì trong khi người ta hàn cái cút này, người ta cũng bôi một lớp keo này nữa ở đây thì nó sẽ bong keo này ra. Các bạn sẽ dùng kìm, các bạn kéo này ra và chúng ta sẽ dùng một cái ống cỡ này, chúng ta sẽ doa lại cái này, doa lại để, tại vì khi mà mình đốt nóng thì cái này nó sẽ bị méo các bạn. Đó, mình sẽ doa lại và chúng ta sẽ bôi keo ở trong này, chúng ta gắn lại vào cái đầu này. Đó, giờ mình sẽ thực hiện nhé. Nhưng trước mình sẽ lau khô cái này đã. Rồi, lau khô. Vì lau khô để giúp nó sẽ cháy dễ dàng hơn các bạn. Rồi, mình sẽ dùng cái keo. Cái keo này chính là keo PVC các bạn, keo chuyên để hàn ống nước. Các bạn bôi cho mình ít vào đây, không cần bôi nhiều đâu các bạn. Các bạn bôi cho mình xoa đều này đi. Rồi, nhớ bị sẵn một chiếc kim nhá. Thì khi nào nó ấy ra chúng ta sẽ gió quá rồi, nó khá là gió, mình sẽ cho trong này. Cái này là nó sẽ hơi xấu ạ. Đó, cạo chưa? Bắt đầu nó nóng, nó nở ra này. Mình sẽ vừa bóp vừa xoáy các bạn. Đó, như vậy là mình tháo được cái kia ra rồi. Đây chính là cái ống cũ của nó. Và đồng thời các bạn tranh thủ lúc mà ống này nó còn đang nóng thì các bạn mình dùng một cái ống này, các bạn xoa luôn cho mình nhá, để cho nó tròn. Thì nó đang nóng thì nó dễ định hình hơn. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ bôi keo vào. Chính là keo mà các bạn vừa đốt ấy. Rồi,
Rồi sau khoảng mình để khoảng 15 phút. Thường cái keo này người ta chỉ cần đến 5 phút thôi, mình để 15 phút. Bây giờ chúng ta sẽ mở van và chúng ta thử xem nó có chảy nước được không nhá. Rồi, mình ngửa lại van rồi. Ok. Rồi, bây giờ chúng ta thử lại xem nào. Đây. Thấy không? Vòi này. Bây giờ nó không còn chảy nước nữa này. Đó. Đấy, chỉ thế thôi. Còn nếu các bạn mà xử lý như mình mà vẫn bị nó nhỏ thì chúng ta chắc là bắt buộc chúng ta sẽ phải thay cái này. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip và nhớ các bạn nhớ like, subscribe của kênh để chờ đón các video tiếp theo.